Xin chào các bạn đã quay trở lại với Review 5 phút. Mở đầu trailer tập 4 phần 3 Vũ Động Càn Khôn là hình ảnh ánh lửa bập bùng soi sáng khắp căn phòng. Trên chiếc giường thô sơ, La Sơn sau cuộc chiến với Lâm Độc đang nằm ở đó. Vết thương khá nặng khiến hắn suýt chút nữa đang xuất khỏi trái đất. La Thứ nhìn bộ dạng thê thảm của con trai mình lúc này không khỏi đau xót. Lâu dần, sâu trong ánh mắt hiện lên một tầng huyết quang cùng tia máu đỏ lòm. Đường là quán chủ võ quán huyết kền, hắn sao có thể dương mắt để con trai mình chịu sỉ nhục trước bản dân thiên hạ như vậy? Thù này không trả không được, hay cho một cái tên Lâm Độc. Đêm nay chính là đêm bình yên cuối cùng của ngươi. Lâm Độc lúc này trở về võ quán Ưng Chi cùng Khương Tuyết, trong đầu hắn vẫn luôn suy nghĩ, lần này đánh cho La Sơn đến nông nỗi đó, không nghi ngờ chính là cứu quyết uy nghiêm của võ quán huyết kền. Theo những phong cách hành sự ngang tàng của bọn chúng, chắc chắn sẽ không bỏ qua đâu. Hiện nay, thực lực của hắn đã được coi là tạo hình cảnh tiểu thành, cộng thêm thân phận phù sư tử ấn cùng đồng lôi thể. Cho dù có phải đối mặt với một cao thủ tạo hình cảnh đại thành thì miễn cưỡng vẫn có thể thắng được. Đang suy nghĩ thì tiếng gõ của Khương Tuyết khiến hắn giật mình. Nửa đêm canh ba, nàng đến gặp hắn không biết có chuyện gì. Hơn nữa, nhìn qua đã trang điểm kỹ lưỡng một phen. Nàng đem cho hắn một bộ quần áo mới, nhưng trên mặt rõ ràng là có tâm sự. Lâm Động biết nàng có điều khó nói, liền chủ động đề nghị Khương Tuyết không cần phải ngại, dù sao hắn cũng coi nàng như là bằng hữu. Khương Tuyết lưỡng lự hồi lâu, cuối cùng cũng mở miệng nhờ hắn giúp võ quán của mình tiến hành tỉ thí trên quyết đấu trường của thành Đại Ưng cùng với quán chủ của võ quán huyết kền. Nàng biết yêu cầu này có chút quá đáng, nhưng thật sự thực lực cha nàng không đủ, võ quán Ưng Chi rất có khả năng sẽ bị giải tán. Đứng trước mỹ nhân như hoa như nguyệt kia, Lâm Động sao có thể từ chối? Hơn nữa, hắn cũng từng nhận ân tình giúp thoát khỏi mê vụ lâm, giúp đỡ cũng là lễ thương tình. Rốt cuộc, Khương Tuyết cũng an tâm mà rời đi. Sáng sớm hôm sau, võ quán huyết kền đã cho người tới bao vây nơi đây. Nhân mã cũng thật là phô trương, như muốn đuổi võ quán Ưng Chi khỏi thành Đại Ưng này vậy. Dù sao, mai mới đến thời gian tỉ thí không lôi đứng trước cửa nghi vấn khỏi tên cầm đầu. Thế nhưng, bộ dạng không mê của La Sơn lúc này thật sự khiến ông hả hê không ít. Thì ra, đám người này đến tìm Lâm Độc tính sổ. Không ngờ tiểu tử này vậy mà ra tay đủ tàn nhẫn đến như vậy. La Thứ thấy đám người võ quán Ưng Chi nhìn bộ dạng con trai mình thiếu điều muốn phá lên cười, liền vô cùng tức giận. Rất nhanh, hắn cùng Khương Lôi lao vào nhau quyết chiến. Thế nhưng, khoảng cách giữa tạo hình cảnh tiểu thành và đại thành quá lớn khiến cơ thể Khương Lôi run rẩy kịch liệt. Bàn tay nắm chặt thanh kiếm của hắn đang có máu tươi dần chảy ra. Ngay lúc cử trù của La Thứ sắp chém tới cơ thể Khương Lôi một trận nữa thì một đạo kình phong sắc bén như xé toạc không trung, mang theo tiếng rít chói tai ngăn lại, khiến cho La Thứ giật mình. Hiển nhiên chính là Lâm Động. Cự lực tuôn ra từ cây cự chùy khiến cơ thể hắn khét trùng xuống. Nhìn thấy Lâm Động xuất hiện, ánh mắt hắn điện lên vẻ hung dữ, rõ ràng là vô cùng kích động mà. Khương Lôi thấy Lâm Động ra mặt giúp mình cũng hết sức ngạc nhiên, vì thế nhắc nhở hắn phải cẩn thận. Thực lực của La Thiếu không thể xem thường được. Lâm Động lúc này đứng đối diện La Thiếu, cả hai nói mấy lời vô nghĩa, rốt cuộc cũng lao vào nhau. Cự chùy trong tay La Thiếu khẽ phát động, một luồng kinh lực mạnh mẽ như dao long khiến đá vụn xung quanh bay tứ tung, chém nhanh về phía Lâm Động. Mọi người xung quanh chứng kiến một màn này được một pha mãn nhãn, thực lực của La Thiếu hiển nhiên vô cùng mạnh mẽ. Đối diện với đòn công kích kia, Lâm Động chỉ hư lạnh, cổ kích trong tay nện mạnh xuống đất. Một luồng ám kình tương tự từ dưới mặt đất nổi lên, tựa như một tia chớp màu vàng mạnh mẽ đối chọi lại. Khi hai cỗ năng lượng va chạm tạo ra một luồng nguyên lực ba động cực mạnh, khiến mặt đất nứt ra, tạo nên một khe hở lớn. Nhìn thấy công kích của mình dễ dàng bị hóa giải, La Thiếu có chút thất kinh. Việc này đã nằm ngoài dự liệu của hắn. Một lần nữa, thanh chùy của hắn vung lên, chém liên tiếp về phía đối phương. Lâm Động cũng không thủ thế nữa, trên tay hắn ngưng tụ ra một tòa kim đài khổng lồ phóng thẳng về phía La Thiếu. Sức nặng cùng công kích mạnh mẽ khiến La Thiếu đỡ lấy tòa kim đài này phải khuỵu gối. Đến đây thì cũng hết tập 4 phần 3 Vũ Động Càn Khôn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.